ẩn sâu dưới lớp vỏ hiện thực mà chúng ta đang sống, một cuộc chiến âm thầm vẫn đang diễn ra, nơi những thế lực vô hình tìm cách phá vỡ ranh giới, gieo rắc hỗn loạn và kinh hoàng. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore, nơi chúng ta sẽ cùng vén bức màn bí ẩn, khám phá Mao Sơn đạo sĩ những pháp sư trừ tà huyền thoại. Họ là những bậc thầy cổ xưa, những người dũng cảm đối mặt với bóng tối, sử dụng trí tuệ và quyền năng siêu phàm để bảo vệ thế giới của chúng ta khỏi sự xâm lấn của tà ma. Hãy cùng tìm hiểu về các phép thuật, pháp khí của họ, những công cụ của một cuộc chiến không ngừng nghỉ giữa ánh sáng và đêm tối. Vào thời Tây Hán hùng vĩ, giữa bạt ngàn sơn thủy Giang Tô cổ kính, một ngọn núi thiêng ẩn mình trong làn sương mờ ảo. Nơi đây, khí thiêng tụ hội, non nước giao hòa, đó là Mao Sơn. Chính tại đỉnh non cao hiểm trở này, ba vị chân nhân lỗi lạc, Mao Anh, Mao Cố và Mao Trung, được hậu thế tôn vinh là Tam Mao chân quân, đã khai sơn lập phái, đặt nền móng vững chắc cho một trường phái đạo giáo vĩ đại. Mao Sơn đạo giáo không chỉ là một nhánh đơn thuần của đạo giáo cổ xưa, nó là một dòng chảy mãnh liệt, dung hòa tinh hoa nho giáo thâm sâu, đạo giáo truyền thống, đặc biệt là Tịnh Minh Trung Hiếu đạo cùng vô vàn tín ngưỡng dân gian đã ăn sâu vào tâm thức bách tính. Từ sự tổng hòa uyên bác ấy, một hệ thống triết lý và thực hành nghi lễ mạnh mẽ đã thành hình, chú trọng vào phù chú, thuật luyện đan, khí công dưỡng sinh và khả năng liên hệ mật thiết với cõi âm để trừ tà, diệt quỷ, cầu an, giáng phúc. Đây không chỉ là con đường tìm kiếm trường sinh bất lão hay thăng thiên đắc đạo, mà còn là lời thề dấn thân vào cuộc chiến không hồi kết với bóng tối, bảo vệ cõi nhân gian khỏi sự xâm lấn của tà ma. Trải qua hàng thiên niên kỷ, Mao Sơn đã trở thành một trong những tông phái đạo giáo chính, thuộc Thượng Thanh phái, mang theo sứ mệnh cao cả ấy. Hành trình trở thành một đạo sĩ Mao Sơn là một sự tái sinh toàn diện về thể chất và tinh thần, vượt xa mọi học thuật thông thường. Từ tiểu đạo sĩ non trẻ cho đến cảnh giới chân nhân, con đường tu tập đòi hỏi kỷ luật thép và ý chí kiên định đến tột cùng. Họ rèn giũa thân thể qua khí công, thiền định, thanh lọc tâm trí qua giới luật nghiêm cẩn và lòng từ bi vô hạn. Từng bước, họ lĩnh hội những tri thức siêu phàm, những bí mật của vũ trụ. Tâm điểm sức mạnh của Mao Sơn đạo sĩ nằm ở nội đan, một nghệ thuật tu luyện tinh thâm, vượt xa mọi giới hạn thường tình. Đây không chỉ là việc tích lũy năng lượng, mà còn là quá trình hòa nhập trọn vẹn với đạo, biến cơ thể thành một kênh dẫn linh diệu cho năng lượng vũ trụ bao la. Quyền năng của họ không chỉ hiển hiện qua phép thuật, mà còn từ sự kết nối sâu sắc với vạn vật, từ khả năng thấu hiểu và điều hòa dòng chảy âm dương của vũ trụ. Sở hữu nội lực thâm hậu, các đạo sĩ miệt mài học tập phù lục huyền bí, pháp khí linh thiêng, khẩu quyết cổ xưa và ấn quyết phức tạp, những công cụ tối thượng để đối đầu với bóng tối. Nhưng hãy hiểu rằng, đạo sĩ Mao Sơn không phải những kẻ săn ma đơn thuần. Họ là những người canh gác vĩ đại, những chiến binh tinh thần, người dẫn đường tâm linh và người chữa lành những vết thương ẩn sâu của cõi đời. Họ đứng vững trên làn ranh mỏng manh giữa ánh sáng và bóng đêm, bảo vệ sự hòa hợp giữa hai cõi, duy trì trật tự âm dương bất biến. Khi bức màn sinh tử hé mở, không gian thiêng liêng mà ta tưởng là ranh giới tuyệt đối lại không hề trống rỗng. Tồn tại ở đó là một thế giới khác, nơi những linh hồn vất vưởng không tìm thấy an nghỉ, hay những oán khí tích tụ đã biến chúng thành mối họa khôn lường cho cõi trần. Những thực thể mà đạo sĩ Mao Sơn phải đối mặt vô cùng đa dạng. Từ các u linh mỏng manh chỉ là những tiếng thì thầm vô định, đến những oán hồn bị trói buộc bởi nỗi đau và sự bất công, và đáng sợ hơn cả là lệ quỷ, những thực thể đầy hận thù, mang theo tai ương và tử vong. Bên cạnh đó, họ còn phải đương đầu với yêu quái cổ xưa, những ngải thuật thâm độc và tà chú bí hiểm, gieo rắc bệnh tật và bất hạnh. Tuy nhiên, trong số tất cả những kẻ thù gớm ghiếc ấy, có một hiện tượng gieo rắc nỗi khiếp sợ sâu sắc nhất trong truyền thuyết và tâm trí người dân phương Đông, đó chính là cương thi xác chết biết đi. Hình hài chúng là những thân thể đã khô héo, tàn phai theo thời gian, nhưng lại ẩn chứa ma lực phi thường cùng khát khao sinh khí vô độ. Với đôi mắt vô hồn, bộ móng sắc nhọn tựa dao găm, cương thi di chuyển bằng những bước nhảy vô định, vô thức. Chúng gieo rắc nỗi sợ hãi thấu xương, hút máu tươi, cướp đi sinh lực của người sống, hay bị những tà sư điều khiển bằng hắc ám để thực hiện những âm mưu thâm độc. Những thế lực bóng tối này không chỉ đoạt đi sinh mạng, mà còn gieo rắc hỗn loạn, dịch bệnh lan tràn và vô vàn tai ương khác lên thế giới con người. Bởi lẽ đó, cuộc chiến của đạo sĩ Mao Sơn không chỉ là nhiệm vụ đơn thuần, mà là một sứ mệnh cấp bách nhằm giữ vững trật tự âm dương, bảo vệ bình yên cho muôn loài. Giữa mênh mông thế giới siêu nhiên, nơi ranh giới thực hư mờ nhạt, Mao Sơn đạo sĩ là những bậc thầy điều khiển các quyền năng cổ xưa. Tâm điểm sức mạnh của họ chính là linh phù, những bản khế ước thiêng liêng được viết bằng nét mực chu sa đỏ thắm, hoặc thậm chí là huyết. Đây không phải những mảnh giấy tầm thường,
mà là vật chứa đựng ý chí mạnh mẽ và năng lượng tâm linh của người đạo sĩ. Mỗi nét vẽ, mỗi đường uốn lượn trên phù lục đều mang một ý nghĩa sâu xa, một mệnh lệnh vô hình, từ trấn trạch an gia, trừ tà diệt quỷ, hóa giải tai ương, triệu hồi linh trợ, cho đến những cấm chú phong ấn kẻ thù. Quy trình khai quang, sau khi phù được viết sẽ thổi vào đó một linh hồn, biến nó thành công cụ mang uy lực siêu phàm. Nhưng linh phù chỉ là một phần của tổng thể uyên thâm ấy. Quyền năng chân chính của đạo sĩ còn nằm ở khẩu quyết và ấn quyết, những lời chú mật được thì thầm với vũ trụ và những thế tay tinh vi. Mỗi cử chỉ đều là một chìa khóa để mở khóa nguồn năng lượng của đạo. Sự phức tạp và chính xác trong từng âm tiết, từng ngón tay tạo nên một ngôn ngữ thần bí, triệu hồi linh khí và điều khiển phép thuật. Và khi quyền năng của đạo đạt đến đỉnh điểm, lôi pháp xuất hiện như một biểu hiện tối thượng của ý chí thiên lôi. Đây là phép thuật dùng sức mạnh sấm sét từ trời cao giáng xuống, không chỉ là sự trừng phạt vật lý mà còn là sự thanh tẩy linh hồn những thực thể tà ác. Lôi pháp của Mao Sơn, đặc biệt là ngũ lôi chính pháp, có khả năng tiêu diệt tận gốc những hiểm họa khủng khiếp nhất. Trong một đêm tối mịt mùng, tại một ngôi làng nhỏ bị bao phủ bởi nỗi sợ hãi thấu xương, một cương thi cổ lão với đôi mắt vô hồn và móng vuốt sắc nhọn đã gieo rắc nỗi kinh hoàng, hút cạn sinh khí của dân làng. Một vị chân nhân Mao Sơn, sau nhiều ngày tu luyện gian khổ, đã quyết định dấn thân đối mặt với mối họa khủng khiếp này. Ông lặng lẽ tiếp cận, cảm nhận luồng tà khí cuồn trào từ xác chết bất động. Bằng trí tuệ và quyền năng đã được rèn luyện, vị đạo sĩ bắt đầu hành động. Một loạt linh phù trấn yêu được ông ném ra, chúng như những mũi tên ánh sáng ghim chặt vào không khí, bao vây, làm suy yếu từng cử động của cương thi, phong tỏa tà khí của nó. Khi cương thi bị suy yếu, lảo đảo trong cạm bẫy phù chú, vị chân nhân tiến đến gần hơn. Đôi tay ông bắt đầu tạo ra những thế ấn quyết tinh vi, cùng lúc đó những khẩu quyết hùng hồn vang vọng, làm chấn động màn đêm, tập trung toàn bộ năng lượng dương khí. Rồi, với một tiếng thét vang động, ông triệu hồi ngũ lôi chính pháp. Một tia sét rực rỡ xé toạc màn đêm u ám, giáng thẳng xuống cương thi, không chỉ phá hủy thể xác đã mục rỗng mà còn thanh tẩy linh hồn u uất của nó. Bóng tối tan biến, ánh sáng bình minh dần ló dạng, mang theo sự bình yên trở lại ngôi làng. Nếu phép thuật là lời kinh và cử chỉ, thì pháp khí chính là những cánh tay nối dài của đạo sĩ. Những vật phẩm này không chỉ hữu hình mà còn mang trong mình linh lực siêu phàm, được chú linh bằng trí tuệ và đức tin cổ xưa. Trong số đó, kiếm gỗ đào sừng sững như một vị thần hộ mệnh, biểu tượng uy dũng của đạo giáo. Chế tác từ loại gỗ được cho là có khả năng xua đuổi tà ma mạnh mẽ nhất, lưỡi kiếm linh thiêng này không chỉ dùng để trấn yểm, mà còn chém phăng mọi uế tạp, cắt đứt xiềng xích của bóng tối. Đây chính là vũ khí tối thượng trong tay những người bảo vệ lẽ phải. Tiếp theo là gương bát quái, vật phẩm phản chiếu không chỉ hình ảnh mà còn cả chân tướng ẩn sâu. 8 quẻ thiêng trên mặt gương huyền bí có khả năng hóa giải năng lượng tiêu cực, đẩy lùi âm khí. Quan trọng hơn, chúng chiêu dụ những yêu ma hiểm độc phải lộ diện, không thể che giấu bản chất kinh hoàng của mình. Rồi linh đang, tiếng chuông trong trẻo nhưng ẩn chứa uy lực kinh thiên động địa. Mỗi tiếng ngân vang là một lời hiệu triệu thần linh, một làn sóng chấn nhiếp tà ma, xé toạc màn đêm u ám, làm thức tỉnh những linh hồn đang lạc lối hay bị giam cầm. Những đồng tiền xu cổ, mang dấu ấn của thời gian và linh khí tích tụ, được sắp đặt thành những trận pháp phức tạp. Chúng không chỉ thu hút năng lượng vũ trụ mà còn tạo nên những ma trận vững chãi, giam hãm hoặc dẫn đường cho các thực thể siêu nhiên, đồng thời là vật phẩm phòng thân hữu hiệu cho người đạo sĩ. Và cuối cùng, những vật phẩm giản dị nhưng chứa đựng uy lực kinh ngạc, đặc biệt trong cuộc đối đầu với nỗi kinh hoàng mang tên cương thi. Nhu mễ hay gạo nếp, từng hạt trắng ngần lại là thứ có thể làm bất động, thậm chí thanh tẩy một xác chết biết đi, xua tan cái tà khí bủa vây nó. Cùng với đó là hắc cẩu huyết, máu chó đen, được tin là mang trong mình dương khí cực mạnh, dùng để vẽ phù chú, tẩy uế các vật phẩm bị nhiễm tà, hoặc trực tiếp khắc chế những linh hồn ác độc, thiêu đốt lớp vỏ bọc hiểm ác của chúng. Và chu sa, sắc đỏ như huyết, không chỉ là màu mực cho phù lục mà còn là tinh hoa của trấn áp, khai quang, biến những mảnh giấy mỏng manh thành vũ khí chống lại thế lực vô hình. Hẳn các bạn đã từng trầm trồ trước những trận chiến kịch tính trên màn ảnh, nơi đạo sĩ Mao Sơn uy nghiêm đối đầu tà ma và quỷ dữ. Nhưng liệu đó đã là toàn bộ chân dung của họ, hay chỉ là một phần huyền ảo được chắt lọc từ dòng chảy truyền thuyết bất tận của phương Đông? Trong thế giới điện ảnh, vị chân nhân Lâm Chánh Anh đã trở thành biểu tượng bất hủ, định hình ký ức của cả một thế hệ về đạo sĩ trừ tà. Với phong thái cương nghị và bí ẩn, ông đã đưa Mao Sơn đạo sĩ từ cõi truyền thuyết bước vào đời sống công chúng. Dù mang nặng yếu tố giải trí, những tác phẩm của ông vẫn là cầu nối mạnh mẽ, lan tỏa văn hóa Mao Sơn sâu rộng, ghi dấu ấn bất diệt vào kho tàng huyền thoại Á Đông.
Thực tế, điện ảnh luôn là nơi giao thoa giữa hư cấu và chân lý. Những câu chuyện được kể, dù đôi khi cường điệu hóa hay thêm thắt các yếu tố hài hước, vẫn mọc rễ sâu từ những tín ngưỡng và truyền thuyết cổ xưa, vững chắc tựa nền móng của một ngọn núi thiêng. Màn ảnh chắp cánh cho trí tưởng tượng, nhưng cốt lõi của nó vẫn là sự tôn vinh một trường phái đạo giáo có thật, với những thực hành nghi lễ và niềm tin mạnh mẽ vào khả năng chế ngự tà ma. Và dẫu cho vòng quay hiện đại đã làm thay đổi nhiều thứ, niềm tin vào sự hiện diện của các thế lực siêu nhiên và vai trò thiết yếu của đạo sĩ Mao Sơn vẫn không hề mai một. Tại nhiều vùng đất, hay trong cộng đồng những người gìn giữ truyền thống, những nghi lễ trừ tà vẫn được thực hiện. Họ không chỉ là nhân vật trên phim ảnh, mà còn là niềm hy vọng, những người bảo vệ thầm lặng trong nhận thức của những ai còn tin vào lằn ranh mỏng manh giữa ánh sáng và bóng tối. Vậy là chúng ta đã cùng du hành qua cõi bí ẩn của Mao Sơn đạo sĩ, những bậc thầy không chỉ thuộc về truyền thuyết hay màn ảnh. Họ là những biểu tượng sống động, không ngừng đấu tranh vì trật tự và sự cân bằng mong manh của vũ trụ. Di sản của họ không chỉ là những phù chú trừ tà hay pháp khí huyền diệu, mà còn là một triết lý thâm sâu về sự hài hòa vũ trụ, về việc duy trì dòng chảy âm dương để bảo vệ thế gian khỏi sự hỗn loạn của bóng tối. Từ thuở sơ khai tại núi Mao Sơn linh thiêng, qua bao thế kỷ, họ đã và đang bảo tồn những tri thức cổ xưa, những phương pháp trừ tà hiệu nghiệm, hình thành nên một phần không thể thiếu trong văn hóa và tâm linh Á Đông. Họ là những người hùng thầm lặng, những người canh gác bí ẩn, âm thầm gìn giữ sự bình yên cho nhân loại. Dù không phô trương, dù thế giới hiện đại có thể lãng quên, ảnh hưởng và sự hiện diện của họ vẫn trường tồn, là tấm khiên vững chắc chống lại những thế lực mà chúng ta ít khi nhìn thấy, một minh chứng vĩ đại cho trí tuệ và lòng dũng cảm, khắc sâu trong tiềm thức của một nền văn minh. Mao Sơn đạo sĩ, những người thầy của phép thuật và pháp khí trừ tà, không chỉ là những nhân vật của quá khứ. Họ là hiện thân của một nguyên lý bất biến, rằng dù màn đêm có tối tăm đến đâu, sẽ luôn có một ánh sáng bí ẩn đứng vững, chiến đấu không ngừng nghỉ để bảo vệ những gì thiêng liêng nhất. Thế giới này rộng lớn và bí ẩn hơn chúng ta tưởng, và có những trận chiến vĩ đại đang diễn ra ngay dưới lớp vỏ bọc bình yên của cuộc sống thường nhật. Bạn nghĩ sao về những người canh giữ cõi âm này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Nếu bạn muốn tiếp tục hành trình khám phá những thế giới huyền bí cùng chúng tôi, đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký. Cho đến lúc đó, hãy luôn nhớ rằng, có những điều nằm ngoài tầm hiểu biết, nhưng không nằm ngoài tầm bảo vệ. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.